Tôi ngủ tí đã trút lên núi tuyết săn mồi. Tôi là cao thủ vùng này đó nha. Thấy tôi nhảy cao chưa? Có ai không kéo tôi lên với? Cao thủ ghê. Chuẩn men. Chuyện gì đang diễn ra vậy? Đừng hỏi tôi ngủ rồi. Bị quá nguy hiểm. Kinh nghiệm còn yếu. Ăn cá đi bạn dễ bắt hơn. Để mình tặng bạn bài thơ. Trời cao chỉ có ánh trăng xa, gió thổi hiu hiu lạnh quá mà. Ngày mai ra chợ mua thêm cá, mang về tẩm ướp rồi chiên nha. Không nghe thấy, tai che hết tai rồi.